This is, and then I like a lot when I do these serial extraction cases with because many of them can erupt the third molar. And this is after, I think this is 15-year-old, yes, 15-year-old, and I have this X-ray here, so I can do an exercise with this. This is the kid when he had 15 years, and this is after, I think this is the last. No, this is the last one. He's having a very slightly tendency to open bite, but this is the kid at, I think, 18 years. So I like a lot this procedure because you see a full mouth, full of teeth, no corridors. And this is a procedure that you can do. Đây là một thủ thuật mà bạn có thể làm. This is all the profile evolution. Till 20 years. Cái này là 20 tuổi. This is 20-year-old boy. So from adulthood. Từ như vậy là đã đi vào cái tuổi trưởng thành rồi. Okay, I present this one very quickly. Trình bày cái này rất là nhanh. This case had a difference because I put a cervical headgear to promote the growth of the mandible. So this is the difference between the other case. You can see that sometimes I can put a cervical headgear in a class 1 patient or almost class 1 patient. You may think, what you're doing? Because I want the mandible to grow. I don't want to correct the class 1 or the class 2. I'm not thinking in the molar. I'm thinking in the face. And you are not going to lose the class 1 when you put that. Incredible. This engagement, settling of the molars, you continue growing with that, but the mandible can change form. So don't think that you always have to put the headgear in a class 2 patient. It can be an aid to develop the mandible even in a class 1 patient. This is the reason I like to present this case. So we have skeletal discrepancy, dental discrepancy. If you see the cephalometrics, you see convexity. So I like kids with 5, 4, 6 maximum convexity, but 7, 8, 9, 10 is too much. So these kids look like deficiency in the mandible. So we should help. So this is panoramic. So we can try to measure discrepancy. This is dental discrepancy, and this is cephalometric discrepancy. If you add them, you have a total discrepancy. Okay? Remember this concept that is very important. So we can make a BTO. You can do a BTO to 3 years. Why? Because you estimate that in 3 years you will finish the procedure. So you do a BTO 3 years growth. Because this is very useful for you to monitor. But you can do a BTO to the maturity also to monitor the final growth. So this is the plan with this patient was to put NANS appliance, lingual arch, and
cervical head. This is cloven headgear. It's the same as cervical. And after that, a second phase, corrective phase to perfection. So this is the moment that we were performing extraction. Then we place this lingual arch and this nance tight. After that, we put the headgear for maybe 8 months. This before the headgear. Sometimes I don't like too much to use the headgear with braces, with brackets, but sometimes I do. This is the moment we decided to wait for this premolar. This is the moment we extract the upper ones. Now I don't have the 4 premolars, but I am having anchorage. And this is the moment they came into the mouth. So we did a re-evaluation here to plan the orthodontic phase. This is me calculating discrepancy at the moment. And now, sorry, yes, like this. This is the end of the serial extraction. Now I did the look, and you see, different. Okay, I think that here we use a little bit of cervical to extrude. And 2 with cortical anchorage intrude. So I like to unlock. And then we can use here a very simple class 2 mechanic. Very simple class 2 mechanic. Here we are already in class 1, so we can use only in this side. And we finish the case. So this is very nice to do. I like so much. So now we have the total change here. This is 15 months after. Now it's growing. And now this is 5 years after. Look. So now he's 19-year-old. So it's very nice kind of treatment. I don't, many people say this is, very bad to do serial extraction. No, if you have a prediction of how it's going to grow, you can estimate that these are not going to fit. Okay, so we can do like a little exercise here to show you. Let me here in my folder I have some different kind of cases. We need to work on this. Yes, we need. Anybody brought one case to practice, or we don't have? Dạ, chị nói là chị. Yếu tố để thầy quyết định nhổ răng, kế hoạch điều trị là nhổ răng tuần tự khi nằm. This is only 10 minutes exercise. Dạ, chúng ta sẽ làm một bài tập nhỏ nhỏ. She has the question, and you based on what to decide the serial extraction. What is, in other words, what are the indication, what factor we have to look into
to consider to decide that this case can do the serial extraction. You know, if you see how finished one case of serial extraction, you don't see too much very frequent defect that you find between canine and premolar, like a sulcus in the bone, like a sulcus in the bone that you see when you extract late. And then when I see a discrepancy more than, I don't know, near 10 millimeters or more, I think this is not going to fit. So I even it's not going to fit if I expand, even it's not going to look well if I elongate. So in those cases, I like to decide serial extraction because I have found that the periodontal tissue, the bone, and the occlusal characteristics at the end are better. Cho nên thầy ông dựa vào á, thứ nhất là cái chị nhìn vào những cái tốt á, nếu mình nhổ răng từ từ mình chủ động nhổ răng sớm á, mình cũng mất một răng mà mình không thấy có lép á, có khe hở á, cái rãnh ở đây, rãnh của xương của nước khi mình đóng lại cái khoảng nhổ răng 4 như là ở người mình chờ nó ra đầy đủ rồi mình nhổ răng rồi mình đóng lại thì các chị thường thấy các lép đây giữa răng 3 4 có cái khe. Okay. So look, và vấn đề là mắc cày hóa. Before he turns this on, I can do it. I can do it at the moment I need. No problem. Cho nên thầy để thầy. Yes, because I want to. Because that question that's an important question. Mắc cày hóa nó nhiều quá, nó thiếu quá. So let's rewind a little bit. Look. Chúng ta hãy xem đây. If you see this case, nếu anh chị thấy ca này, maybe you can say, okay, I have here four temporal canines lost. Và chúng ta thấy 4 cây so what could be the upper arch discrepancy here? Let's say I have plenty of space for second premolar, plenty of space for first premolar, but I have only 1 millimeter for the canine. Let's say the leeway in the upper arch is 2 millimeters. 2 millimeters. And these teeth are in average 8 millimeter width. Okay, so I have 8 and 8 is 16. And you know the canine is very big. The canine sometimes is 9, 8.5. I mean the upper one. So let's say it's 8. Let's say it's 8. So we have 3 8s. We need 24 millimeters. 24 millimeters, and maybe how many millimeters we have here? Let's say this molar measure 9 or 10, and this one may measure 6 or 7. So we have here 9 and 7. We have 16. And we need like 24. So we have a discrepancy at least of 5 millimeters. Each side. Each side, this is the upper arch. So I could look now. This is only dental discrepancy. Because this is dental discrepancy. Now, if I go here and I see that the upper incisor is in 8, and I don't want to be in 8, I want to be in, let's say, 5. I need 6 more. So I have in the upper arch a discrepancy like 7, 8. And we have here 6 more. This is the reason we decided to remove serial
extraction. Có tóm lại là các anh chị phân tích khoảng kết hợp với phân tích cái số trên thịt lò xo. Các con số lớn quá, con số đó nếu anh chị cho cái răng nó mọc ra thì cuối cùng chị cũng phải nhổ. Thì thay vì mà mình cho nó toàn phát nó ra rồi nhổ, thì chỉ bằng mình chủ động mình nhổ và các răng nó tự động tự hướng dẫn nó đi vào. Nhà chủ có phần xương có phần vậy thôi. That I really don't know how much anchorage I need to maintain. Dạ, nhưng mà đây là bài tập này là chúng ta sẽ trả lời câu hỏi là this is one là bao nhiêu. Of the đây là một trong những cái sự giúp đỡ of doing this. So let's try to rewind a little bit. Quay trở lại ngay, quay ngược lại. We needed 24 millimeters in the upper arch. We have only how many we calculate? Nhưng mà chúng ta chỉ có là 19. We needed 24. We need 5 millimeters inside. This is only dental. Đó chỉ nó đi trang thôi. Those are 8 millimeters in the front. I want to go to 6, let's say. So I need 4 more. Và chúng ta cần lên 4 liền. 8 trừ 6 bằng 2, 2 nhân 2 4. So it's 14. Và như vậy 4 mà 5 each side more và than như vậy 4. tổng cộng với độ số là 14. So let's try to remember là this mỗi cái mỗi bên 5 ly, còn thiếu 4 ly là để kéo lui răng cửa, như vậy thiếu tổng cộng. We can be based in the lower arch, cùng nằm dưới. and we can be based in the upper arch. It doesn't matter. Không có quan trọng. Because sometimes you have more discrepancy. In this case, I have more discrepancy in the upper arch than in the lower. So I am going to base in this case in the upper arch. Okay, now I will switch to the cephalometry of this ta patient. sẽ chuyển qua cái cephalometry của bệnh nhân này. Okay, this is the case when he was 7.5 age. Là khi bệnh nhân 7 tuổi rưỡi. So 7.5. this is 7 tuổi rưỡi. I am going to perform here what we call the simplified. Cái gọi là simplified video. Video đơn giản hóa. And this is the one I want you to learn, because I know that the other technique is a little bit long and you have to practice more and all this. But this is a very nice technique to begin. The first thing I do always in my predictions, and this is not in your syllabus because it's not part of the technique, but I love to do. I always do a cross. I always do a cross like this. Okay? Like this. So you can do this cross. This cross is very favorable to. We have to remove some light. This cross is very nice as a coordinate reference. Cho nên cái này nó rất cho chúng ta thuận lợi cho chúng ta lấy nó làm cái trục tọa độ để chúng ta nghiên cứu tất cả những cái khác xung quanh cái trục này. Now you look better now. Okay. You in your syllabus has some kind of steps. So the other thing I do right now is look. This is my personal technique. I trace Asian, and I extend, and I put a mark where is. Tôi kéo dài ra, tôi có đánh dấu ở chỗ Việt Nam. After that, I do facial axis. Sau đó tôi vẽ lại cái facial axis, cái trục mặt. Facial axis. Vẽ lại cái trục mặt. And I place. Và tôi sẽ đặt a mark where facial axis is. Của cái cho thấy là facial axis là ở đâu. Here.
facial axis, and this is menton. Now, I am going to calculate how much is going to grow nation. In average, nation grows 0.8 per year, and I am going to predict 7 years. So 7 plus 8 is 5.6. So now I take my ruler and I add 5.6. Yeah, 5.6. This is yeah. Because you had the camera below to your head. Your head goes to I'm sorry. Oh yeah. Okay, 5.6. Đây là It's almost here. Cho nên thầy vẽ ra. Okay, now I am going to put. Sau đó đây là na dòng, cái thầy vẽ thêm làm trong I put back my sheet of paper, and I coincide with the new nation. Dạ, tôi trừ cái na dòng. Now I can copy the new. Tôi vẽ lại Nasal plane. Tôi vẽ lại cái I put a very nice point in point A. Now point A grow down, and remember that the palate plane grows parallel. Dạ, chúng ta thấy and this angle, là đi xuống dưới này. This angle here tends to be constant. Cái góc này là có khuynh hướng So không đổi. The point A goes down 1.2 each year average. Điểm A đi xuống dưới 1,2. How much is 1.2 plus 7? Không phải là plus, là multiply by 7. Please calculate. 1.2 multiply times 7 là 8.4. 8.4. Okay, so I put a line. Không phải plus nè, multiply hay là times. 1.2 times 7. 1.2 nhân 7. Okay, so I put a point 7. Chúng ta biết cái mẫu cái nó đi xuống 8.4 và 8.4. Now I go up and I coincide tôi to chọn the new point A. Mới. When you do this, mới you have to check that you have parallel in the basal nation, parallel the PTB, parallel the facial axis. Cái này thì cái này phải ra song song với cái này. And then here I draw the anterior part đây tôi sẽ vẽ cái of the maxilla. Dạ, vẽ phần trước của cái. Now I estimate the growth of the menton của cằm. The menton in average grows in the same average in the same axis 2.5 per year. 2.5 một Somebody năm. can multiply please. 2.5 2.5 plus 7 là 17.5. I think it's 12. 17.5. 17.5. It's 12. Yeah. So it's here. 275 nhân cho 7 là 17,5. Okay, now I go back. Và bây giờ I go back with this sheet of paper. Tôi trừ nó trên cái trục mặt. And then this new point, I draw. Tôi vẽ lại một cái sim visit, new sim visit. I draw cái cằm mới. Cái cằm mới tại cái điểm là do mới. 2,5% đi xuống, 1,2% đi mà xuống 2,5%. If you want one additional point to predict is the orbiter. Vì nếu chúng ta không cái nữa để chúng ta tiến. The orbiter goes forward 0.55 per year. 0.55 plus 7 là 0,55 là bao nhiêu? 0,55 là 3.65 3.65 0,55 là 3.85 It's like 4 millimeters.
3.85. 3.85. Yes. Okay. So you do 380 another thì point here, khoảng là gần 4. and then you go back, Và sau đó chúng ta quay trở lại. and then you can draw the orbit. Chúng ta sẽ vẽ, chúng ta lui về phía sau, chúng ta vẽ cái orbit rồi. Okay, now I can forget for this for a while, and now here chúng ta quay nó đi. The orbit is 1.55. 0.55. In what direction? Anterior, Anterior. following the transfer plane. Yeah, theo cái phần phó. So now I can put a new facial plane. Chúng ta sẽ làm một cái facial plane mới, một mặt nhăn mới. I can put a new apogonian Và chúng ta sẽ làm cái mặt phẳng apogonian mới. line like this. And now, please, I do. You know that between suprapogonian and point A, there's something very beautiful that we call divine proportion. So I put my ruler like this, and I measure the distance between suprapogonian point A is 5 centimeters, 50 millimeters. If you multiply by 0.6, chúng ta có thể nhân cái này lên 4.6. Chúng ta thấy cái này it's 30. Cái này So I put a point in 30. Chúng ta chia thành 30. Chúng ta chia tỷ lệ ra. Remember the rule of the 90 degrees? Và nhớ cái tỷ lệ là So I can draw now with the ruler the occlusal plane. Cái này thì đây là cái một phần nhai ta đang kiến. So now, bây giờ I have to now decide where I am going to finish with my. Remember, this teeth is 8 millimeters forward. I want to finish at 6. Okay, if I want to finish at 6, I see here also the level. And I take into account that I like this level because it's almost in the commissure. Chúng ta thấy tôi thích cái mức độ này. Maybe a little bit down. Rất là đẹp vì nó nằm ngay ở chỗ khoe mép, chỗ nơi hai môi chính được. So normally what I do is I prolong the occlusal plane a little bit. Cái này thì tôi làm cho dài. And I measure here. I measure here. I want to finish at 6. Tôi muốn hoàn thành. Okay, I do a point at 6. And now I have where it's going to finish the point of the upper incisor. Và bây giờ tôi phải hoàn tất cái. Now in this template I can change or leave the inclination. Here is normal inclination in an adult between these lines. These lines are occlusal planes. So what I do, I don't like too much this. I can incline a little bit more because it's a young. And I put a little bit low the occlusal plane because I don't like too much the teeth to be exactly with the commissure. It should be a little bit down. Okay, then I put here and I draw the upper incisor. Then the upper incisor dictates where it's going to finish the lower one. So I put the lower one. Now comes something very, very easy. When I do extractions, what is the arch lower depth? Normally it's very close to 20 millimeters. So I put this in the border, in the edge of the lower, and I do a mark here. 20 millimeters backward. Then here I put the lower molar. This is a class 1. If it's a class 1, I put the upper molar in class 1. So this is the way I perform the VTO. This is simplified VTO. What is the use?
what is the use of this? If I see this is original patient. Đây là bệnh nhân lúc ban đầu đây. Quickly I can put this in place, tôi đặt cái này and I can see occlusal plane going down. Oh, I like. Thì chúng ta thích. I can see parallel drop of the palate. Chúng ta thấy một cái đi xuống song song. I can see how much is going to grow the mental. This is with normal growth. If I am willing to change something, nếu tôi có cái ý định là thay đổi in gì đó, this template I put my changes in red. Another color. Then I can visualize what I want to change about the skeleton. But this case, I don't want to change. I only want the natural growth to occur, and I want to change the teeth. So I can overlap here in the occlusal plane, and I see what am I going to do with the incisor. This is the difference here, and I can see how much anchorage I can lose. Now I can put this in apple. Thầy đang trồng cái đó and the last menton. Yeah. Menton. If you put in menton here. Yeah, menton. Okay. So I can measure here. I don't know if you can see. This is the anchorage loss. And this is the change in the size. Các chị có thể đo cho chị bắt neo bao nhiêu với chị đặt kế hoạch này. Now I can put, for visualization, I like to put this in Pogonion. Và với cái này look, the upper incisors are going backward 2 mm. Dạ, chúng ta thấy răng đây nó đi xuống dưới là 3 mm. And this is the reason I regret in this case not to put any upper anchorage. Because look, the plan says that I have to maintain the upper molar. And this is the reason I think the gaze at the end looks a little bit protrusive. So this is what we learn. Đó là những gì chúng ta học được. So I am going to look for the 15-year-old X-ray that should be here. 15 năm mà tôi có đây. Okay, this patient is. This is and teacher, when you superimpose on the menton area, you superimpose on the chin. But sometimes it's very difficult to superimpose exactly the chin because you can't rotate. You can see the lower border sometimes of the mandible, and you try to move the chin, imagining the lower border, trying to not to rotate too much. Almost parallel. Gần như song song, đừng có làm cho cũng rất là khó vậy, tức là phải vẽ cái đó cho nó đầy đủ. Okay, this is the one. Now you cannot see. I am going to change this lamp. Nó sẽ chưa để cho thầy chồng về lát nữa thầy nói thầy chồng lại. Now you see, this is the kid when I did the treatment, and when he grew to 15 years. So you can put this here. You can put this here. And look. I am trying to put with podium, BTV, and trying to put in the line of orbital, and this is a little bit forward, like here. So look, I lost anchorage. Tôi bị mất neo chậm. Cái này nhìn sáng quá, sáng chưa có răng quá. This is the reason I regret not to putting in this case the anchorage. Đó là lý do mà ca này tôi rất là hối tiếc là tôi đã không có đặt cây neo, tôi để nó thực sự. But this is very useful to plant treat. Cho nên cái này tôi thực sự đây là cái ca kết quả cuối cùng tôi
This is with grow. Without grow, it's very much easy because you don't have to change skeletal structure. Không có cái sự tăng trưởng thì rất là dễ vì chúng ta loại bỏ yếu tố sự thay đổi về xương rồi. Nhưng một đứa đang tăng trưởng mà làm video thì phải tích hợp yếu tố về xương không đó. Okay. Anh chị nắm được không? I want you to practice this with yourself. It's easy, it's fast. This technique, cái kỹ thuật này. This technique is very, very fast. And now we do together. I know. I ask for a case from them. If they have a case with two X-rays, one in let's say 7-year-old and the other one 15, I can do một cái 7 tuổi, một cái 15 tuổi thì chúng ta có thể ngồi làm cái video tiên đoán rồi chúng ta coi thì thực sự nó xảy ra như thế nào. But if we don't have, we continue. Nên là tại vì các anh chị cũng có tiếp tục. This is a technique that I encourage you to practice because it's very easy, it's fast, và it's accurate enough to see the mechanotherapy. Và nó so in this case, ta thấy cái điều kiện in this case, my error. Cho nên cái ca này là một cái lỗi. It's not to hold the molars. Không có giữ cái răng khối. Không có giữ răng khối. Thì xem trong tài liệu á, trang 4 mình có ha. Mình thầy làm mình gồm rất là nhanh đó, không viên không nhớ đâu phải mình coi cái tài liệu trang 4 á, mình kết hợp cái học viên của cái khác nữa thì mình mới làm. Như vậy mình vẽ một video trong mỗi 2 năm. Chị làm 2 năm nên chị dự tính Chị Vinh với từng đó chị muốn qua phải cho phiếu lại. Tháng thì không có, tháng thì xương nó không có. This simplified video is not published also. No book. So đây cái video kiểu này thì không có ghi sách nào đó. Practice because it's very easy. Cuộc chơi nói chung, cái đó là số nói chung. Cái điểm, một cái điểm của video bị nhiều người lên án là nó tính trung bình hết. Và cái sự tăng trưởng của một đứa trẻ trong những năm khác nhau nó sẽ tốc độ khác nhau, nhưng mà cái này 7 năm thì cái nhân chừng đó. This is with the technique of với cái kỹ thuật of another technique that is very nice. You can predict with this technique the rainbow. You can predict with this technique many other things. So there are several techniques to do video. Nó làm video. But I encourage you to use the simple one first. Mà các đơn giản hóa mà tôi vừa nói ở đây. And then when you master that technique, và you thì can go to the other one. Khi anh chị làm chủ cái kỹ thuật này á, anh chị có thể đi qua những kỹ thuật khác, kỹ thuật làm video. Any question? Có câu hỏi gì không? Cho em hỏi là trong cái phim của thầy thì anh vẽ cái đường cong đó là lấy tâm điểm này vẽ. Thầy đâu có nhắc tới cái đường cong đó là chuyện khác. Thầy không có nói gì về đường cong này. Cho nên anh muốn nói đường cong thì phải mở một lớp khác để nói chuyện đường cong. Nhưng mà mỗi là ông hoặc là tôi chỉ cho anh cái người mà tới chỉ ra cái đường cong đó. Mỗi là ông Hoặc là chỉ sách cho anh đọc là video đó chị, cái cuốn video của các chị đọc rồi chị đi. Làm lại lần nữa đi bắt không nhưng mà cho nên nó không có hết. Không có hết. Làm sao các anh chị có thể mà nhồi hết tất cả vừa meaw vừa bay garcia trong 5 ngày, và cái chi các chị cũng muốn biết đấy. Nó giống như cái này là một cái first contact. Còn anh chị cảm thấy anh chị thích thú với cái này, các anh chị sẽ phải tìm một con đường khác anh chị đi, hoặc là có thể mỗi năm về dưới đây có trung nâng cao gì đó anh chị học, rồi anh chị về anh chị đọc rồi anh chị làm, chứ không thể nào mà tham vọng mà để thấy cái gì xuất hiện trên đó là phải hỏi cho ra đấy, hỏi cho ra là ở với thầy luôn. Sách vỏ đi theo ông đi đâu đi theo đó thì mới how we could come up with this technique. Làm sao mà chúng ta có thể đi đến được với cái kỹ thuật này. It is not a crazy thing that one day
You know, đó không phải là một cái việc mà chỉ có một ngày. we develop, you know, một cái sự phát triển này nó không có thể có. This is based on this. Nó dựa trên. What we are telling to you Và cái này it's exactly this. Tôi làm y chang như thế này này. This angle is like a constant. Cái góc này là the palatals grows parallel. Và cái độ cái average 1.2 per year. 1.2 mm một năm. This facial axis is almost a constant. Và cái only goes mặt này luôn luôn là thay đổi. 1 degree each 7 years. Cứ mỗi năm là nó đóng lại 1 độ. Mỗi 7 năm. And I have told you a lot. Tôi đã nói các bạn rất là nhiều. How develops the occlusal plane. Cái mặt phẳng nhai nó phát triển như thế nào. And remember, chuyển hóa như thế nào. the point PM và point A, the occlusal plane is in divine proportion. Và từ cái khoảng cách điểm PM đến điểm A, nó đi theo cái tỷ lệ vàng. Đó là lý do chúng ta đo từ A đến PM. The distance between A and PM plus 0.6. Chúng ta nhân 0,6. And the result, nó sẽ kết quả ra from PM upward, you measure where is going to be the occlusal. Là đến cái mặt phẳng nhai. Là theo tỷ lệ this is vàng. the technique I wrote for you in your manual. 7 steps. Trong cái manual. And this is the example you have in your manual. Đây là cái mà nó có trong cái facial axis. Các anh chị đó, tài liệu các. You calculate the growth. You copy the method. Chúng ta copy cái after that, you write the anterior cranial base. Calculate the growth. Copy mấy cái này cho sự tăng trưởng. To calculate the new nasal plane. Now, in the nasal plane, you calculate how much is the drop in of point A. Then you go up. Sau đó and you draw the maxilla. Và chúng ta đi đây chúng ta. Then you have maxilla and you have mental. Then you can have the nasion pogonian facial plane. You can have the apogonian. And then divine proportion. You calculate where is going to be the occlusal plane. You trace 90 degrees. And after that, you put in here your dental objectives. And then you can superimpose and see what you need with the treatment. Very nice. So this is a very simplified video that once you do the treatment, you can compare if it matches the results. In this case, this is the second case I present, and look how accurate it is because I put some kind of anchorage. So it's nice. I like it a lot. You can do it and see that works. It's very useful to calculate your objectives and to think in biomechanics. Cái mục tiêu và tính nó được cái kế hoạch sinh cơ học. Kế hoạch sinh cơ học là sẽ di chuyển ra như thế nào Try to do it. Try to do it. Okay, cố gắng làm đó. I have performed. Tôi đã thực hiện cái này. I don't know, hundreds of times. Tôi làm nó cả 100 lần. It works. Và nó hiệu quả. Okay. If not, dạ, hết kia cái cổ trước lúc neo chặn là sao? Neo chặn là and in this case, you use do you use the circle head gear? Yes. In this case, yes. And you use before the in this case he saw the NAS holding arch in the upper. Yes. So you do it before NAS, after NAS. No, I do it after because I do it during the orthodontic
phase. Thầy dùng nó trong giai đoạn orthodontic, trong giai đoạn chỉnh răng, cho nên sau khi là dùng. That's right. To try to go more down and to see more momentum at the. Để cho làm cho mặt phẳng nhai nó. Because this was a kid that I had plenty of growth in it. I had like 10 years of growth because it's 7-year-old age. Và cái này con này mới có 7 tuổi. Males grow till 19. Có thể nó tăng So I lên have 12 years to manage. Cho nên chúng ta có 12 năm. I first decided to pull the teeth out. And after that, I maintained with the nans and after that, I put brackets and I used a little bit. It wasn't too much because it was a very nice face. I put the headgear only to extrude. This is the case I told you that you can put sometimes even in class 1. Cho nên đó là cái trường hợp chúng ta có thể đặt cái headgear ngay cả trong tương quan răng là một. Chỉ để cho nó trồi cái răng cối xuống và nó hạ thấp cái mặt phẳng nhai để cho nó phát triển cái hàm ra trước, cái cằm ra trước. Anh Thọ, cái mục tiêu đây là mục tiêu mình điều trị, đúng không? Còn bây giờ cái mục tiêu mà ví dụ như bây giờ một đứa trẻ mình theo dõi nó tăng trưởng á, nó có theo được cái video nên mình làm theo kiểu này không? Tức là cái đó phải là video mà cái đó gọi là dự đoán tăng trưởng. Tức là mình không làm gì hết, đúng không? Mình không làm gì hết thì dự đoán tăng trưởng. For if he follow, he observe a growing child and do nothing, no intervention, and how can he predict? So we have the forecast, right? Yes. We have the forecast, we have short-term forecast and long-term forecast. That's right. And in long-term forecast với bạn với cái đường tung nữa đó. Thì nếu thì có sách gì đó, sách thì chắc có. Mời bác Phục, đưa bác Phục đọc, bác Phục có thể tìm ra cái cách đó. Còn nếu bác Phục muốn con đường ngắn tôi chỉ cho một người tới thọ giáo chỉ chỉ vài ngày là biết rồi. Em có một ý kiến như này, tại vì mình là người đã học đi tới tận Ý, mình học với lại một học trò của Đức Cát về cái dự đoán tăng trưởng gọi là long range forecast. Mình làm khoảng chừng 30 mấy bước cộng với lại video mềm này kia nữa thì mình mới ra được cái kết quả cuối cùng của long range forecast. Thì tụi mình đã học tới đó rồi, nhưng mà sau khi mình coi lại cái này của thầy, trong cái 7 bước này của thầy nó có cái long range forecast, nhưng mà nó sẽ bỏ ra qua rất là nhiều bước khác. Nó là một cái bước ngắn để mà bởi vậy thầy có thể nhân lên bao nhiêu năm đó ra có cái dự đoán tăng trưởng trong 7 bước của thầy. Nhưng mà thầy lồng trong đó luôn là cái thay đổi về răng để thầy làm cái video cuối cùng luôn, gọi là cái VTG á, cuối cùng luôn. Thành ra cái nó rất là đáng để học. Nó thật là vậy, rất đáng để học. Nếu các anh chị muốn hiểu thật là sâu thì ở đây tụi tôi có thể gửi cho các anh chị những 2 cái cuốn sách về video. Các anh chị đọc hết cái đó rồi thọ giáo những người đã làm rồi để hiểu rõ. Nhưng mà cái 7 cái bước tóm ngắn này của thầy nói chung á là trên cái gọi là cái trục mặt á, trên cái trục mặt cái axis á thì nó có sự thay đổi tùy theo cái biotype. Nhưng mà thầy á thì thầy giống như là ông Đức Cát ông thấy là đơn giản hóa nó đi là chỉ có sự thay đổi giống như là nó giữ nguyên vậy đó. Thì nói chung nó cũng không hoàn toàn chính xác, nó không hoàn toàn cho từng ca một, nhưng mà cho mình một cái nhìn về cái ca nếu mình muốn làm thật là nhanh cái ca của mình đó để mình risk tới đó. Còn những cái ca đặc biệt như là quá dolico hoặc quá brachii thì có thể nó sai lệch một xíu đó. Nhưng là rất là đáng học hỏi, thật sự là như vậy. Thành ra các anh chị cứ ghi nhận cái này, và những anh chị muốn học sâu về bioprogressive thì hãy nghiên cứu thêm. Thì tôi nghĩ là thầy thấy cái này nó là một cái rất là hay nên thầy giới thiệu cho chúng ta để chúng ta có một cái công cụ để mà chúng ta làm cái ca, nhất là những người mà muốn làm cái ca nhìn thấy nó nhanh á, cái kết quả nó sẽ đưa ra như thế nào để mình có cái hướng điều trị á thì thầy nêu ra. Tuy nhiên nó không phải là mục đích chính của cái course học này, nên nói chung mình đừng có xoáy sâu vô cái này quá nữa để cho thầy có thể đi tiếp những cái phần khác về meaw đó. Rồi còn cái phần này thì có thể là edit ở đây edit mở một buổi một chương trình phụ đạo riêng cái nào đó nó sẽ chuyên sâu về cái đó để các
mở một lớp riêng ha, mở một lớp riêng cho staff đệ tử đời thứ 3 của Sketch. Nhưng mà tôi nói rồi là rất đáng ghi nhận, tại tụi tôi là cũng quay mò với cái lại cái long range forecast nó rất là khó làm và là phải hiểu rất là sâu. Thành ra cứ ghi nhận cái này trong cái cuộc đời hành nghề của mình mà đi theo biopractic với lại rất là đáng chứ. Yeah, and she gave some comment on the how important the BTO is, the long run forecast is the BTO. Với lại các anh chị biết không, khi cái long run forecast là như thế này nè, vì sao mình biết được sự tăng trưởng? Dựa vào đâu chúng ta hiểu các kiến thức tăng trưởng? Dựa vào đo sọ, nhờ vào đo sọ người ta biết là tăng trưởng. Và chính sau này đầu tiên đo sọ nó là công cụ nghiên cứu vào chứ không phải là công cụ lâm sàng. Mãi khoảng 10 năm sau mới thành công cụ lâm sàng để cho chúng ta nghiên cứu từng ca cụ thể. Thì với cái kiến thức về đo sọ đó mình sẽ họ theo dõi đưa ra quy luật để vẽ ra được cái long run forecast theo kiểu của liên kết, theo kiểu ông này ông nọ. Cái đó là không can thiệp gì hết. Còn chúng ta là can thiệp, cho nên phải tích hợp vô đó cái điều chúng ta muốn có. Cho nên nó phải trên cái nền của sự tăng trưởng cộng điều chúng ta muốn có ra cái này. Còn nếu chị mà nhắm mắt mà chị không thì chị chỉ học là 10 năm nữa nó như thế nào, 5 năm nữa như thế nào thì có thể tiên đoán ra. Mà tiên đoán thì như thầy bói, có khi đúng và có khi không đúng lắm. Vậy thôi. Đó, cho nên là như vậy. Có gì nắm biết không? Tại sao cái này điểm hay là gì? Chúng ta cầm cái cặp áo vào, chúng ta kêu chạy tới chạy lui là chúng ta chỉ làm vạch trên răng thôi. Cái đó mới là dental. Có một số trường phái dental video, trong quá trình đó cái hàm nó thay đổi, họ không ghi nhận con thuyền nó đổi như thế nào. Người ta đem kiến thức tăng trưởng và ý chí của chúng ta trong sự tăng trưởng đó bỏ lên đây, cho nên chúng ta thấy tất cả mọi thứ cùng lúc. Xương nó đổ sao, răng nó đổ sao, và nếu như làm video mô mềm là họ dự đoán luôn là mô mềm nó đổ sao. Và có thể đi ngược lại quá trình là mình muốn mô mềm nó đẹp như thế nào thì mình phải xương như thế nào, răng như thế nào, có cái ý chí của mình trong đó. Nhưng mà trên cái này của cái sự tăng trưởng, cho nên tích hợp ở gì hiểu cái idea đó. Ok, rồi let's move on. Cái này quan trọng đó chị nè, cái này quan trọng đó. Thôi chúng ta khép lại cái phần mà